chào các bạn, hôm nay mình sẽ chuẩn bị cắm một hộp hoa. Và đây là những dụng cụ mình chuẩn bị, mình sẽ ghi chi tiết ở dưới phần giới thiệu. Đầu tiên chúng ta sẽ đo các miếng xốp vừa chiều cao và chiều rộng của hộp. Sau đó mình sẽ ngâm các miếng xốp vào trong nước từ 3 đến 5 phút sao cho toàn bộ miếng xốp đều có nước. Trong lúc chờ đợi mình sẽ chuẩn bị hoa. Với hoa hồng mình sẽ bỏ một số cánh xấu ở phía bên ngoài, giúp cho hoa trông tươi và đẹp hơn. Sau đó mình sẽ lược bỏ một số lá hoa phía dưới. Còn đây là hoa mimi trắng. Mình sẽ tách các nhánh nhỏ và gộp lại thành một nhánh lớn. Sau đó cắt bớt phần phía đuôi. Sau khi ngâm nước xong, mình sẽ bọc xốp lại bằng một lớp ni lông để khi cho vào hộp, nước sẽ không bị ngấm ra ngoài. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu cắm hoa vào hộp. Chiều dài của hoa mình sẽ lấy bằng kích thước của hộp cộng thêm từ 3 đến 4 phân. Mình sẽ cắm bông hoa đầu tiên vào chính giữa, sau đó cắm dần sang hai bên theo hình vòng cung. Giữa các bông hoa mình sẽ để một chút khoảng trống. Sau khi cắm xong một hàng, mình sẽ xoay ngang chiếc hộp và tiếp tục cắm như vậy hàng tiếp theo. Và tiếp tục như vậy đến khi hoa được cắm phủ kín như thế này. Tiếp theo mình sẽ cắm hoa mimi trắng. Chiều dài của hoa mimi trắng cũng sẽ bằng chiều dài của hộp cộng thêm 2 đến 3 cm. Mình sẽ cắm hoa mimi trắng vào giữa các khoảng trống còn lại. Cắm hoa mimi trắng xong, hộp hoa sẽ trông như thế này. Bước cuối cùng mình sẽ dùng giấy trắng che đi phần khuyết điểm của chân hoa. Mình vo giấy trắng lại như thế này và chèn vào phía chân hoa. Giấy trắng không những giúp che đi khuyết điểm mà còn giúp hộp hoa được tôn vẻ đẹp lên rất là nhiều. Cảm ơn các bạn đã theo dõi clip.